Xin chào các bạn. Hôm nay mình làm món bánh chuối nướng. Ở đây mình có chuối mình đã ướp sẵn rồi, và nước cốt dừa, sữa đặc, sữa tươi và bơ mình lấy nửa cây mình làm nóng rồi nè các bạn. Và bánh mì, nửa chén đường nâu, 3 cái trứng gà và một gói vani thơm. Và đây là một ít bột sô-cô-la. Mình sẽ để vào chung làm bánh, thơm và ngon lắm các bạn. Chào các bạn. Hôm nay mình làm món bánh chuối nướng. Chuối của mình nay chín nhiều quá, ăn không kịp nên mình lấy một ít ra làm bánh chuối nướng. Bây giờ mình lột cái vỏ này ra rồi cái mình sẽ xắt. Cái này là chuối xiêm nè các bạn, chuối sứ chuối sứ hay thường gọi là chuối xiêm. Giờ mình sẽ cắt ra rồi đem đi ướp. Mình cắt tròn cũng được mà mình cắt dài như vậy cũng được. Mình cắt dài thì mình để trên mặt chuối. Hoặc là mình cắt tròn gì cũng được nè các bạn. Yeah. Mình cắt như vậy rồi cái mình đem đi ướp. Giờ mình ướp chuối. Mình cho 2 muỗng đường và một chút xíu muối để cho cái chuối của mình nó thấm, nó đỏ, ăn nó vừa ăn hơn các bạn. Mình sẽ ướp chuối này để 60 phút, 1 tiếng rồi mình mới đem đi nướng bánh. Bây giờ mình bao nó lại đây trước để 1 tiếng sau rồi mình mới đem đi nướng chuối. Bây giờ mình khui nước cốt dừa. Đây. Mình cho 1 cup. Mình cho 1 cup nước cốt dừa nha các bạn. Yeah. 1 chén á, 1 cup là 1 chén á. Và một nửa cup sữa tươi, nửa chén sữa tươi á các bạn. Và nửa lon sữa đặc. Chút nữa. Rồi, nửa lon sữa đặc. Và một cái gói vani thơm. Mình làm bằng bánh mì nên mình không có để bột nổi nha các bạn. Và 3 cái trứng gà.
một ít bột cacao và bơ. 3, 4. Tại cái muỗng này nhỏ lắm nha các bạn. 4 muỗng là bằng cái 2 muỗng ăn cơm của mình thôi. Cho nên mình cho là 3 muỗng. Tức là 6 muỗng nhỏ này. Và nửa chén đường nâu. Mình sẽ quậy đều. Mình quậy đều cho trứng và đường tan ra. Thơm quá. Bây giờ mình sẽ xé bánh mì vào. Đây bánh mì. Mình xé bánh mì vào. Bánh mì các bạn mà ăn không hết á, cái mình làm bánh chuối này cũng ngon nè các bạn. Còn không thôi thì mình muốn ăn mình mua bánh tươi giống như mình nè. Mình hôm nay không có bánh mì cũ nên mình mua bánh mì tươi. Bánh mì cũ hơn á, thì nó khô cứng hơn á, nó hút cái nước nhiều á, thì các bạn nhớ cho nhiều sữa hoặc là nước cốt dừa nha các bạn. Còn này mình làm tươi cho nên là sẽ hút cái nước ít lắm. Bánh mì thơm. Mình sẽ trộn vào. Mình trộn rồi để cho cái bánh mì của mình nó thấm á, nó nở ra, nó thấm hút hết cái nước này. Ngon lắm các bạn. Và cái phần chuối sắc nhỏ này nè, mình để vào chung. Mình trộn lên đều. Có cái miếng này to này để mình xé ra một chút. Rồi giờ mình trộn đều lên, cái mình để chờ cho bánh mì nó nở ra các bạn. Rồi mình sẽ đem đi nướng. Thơm lắm các bạn. Các bạn nào mà ăn ngọt hơn thì nhớ cho thêm tí đường. Hoặc là sữa, thêm sữa đặc cũng được. Rồi bây giờ mình chờ cho bánh mì nở ra. Giờ mình tha bơ vào khuôn nè các bạn. Cái bơ mình còn dư ở đây nè. Mình tha cho đều. Yeah. Rồi mình sẽ cho một miếng giấy nến nướng nè các bạn. Rồi mình sẽ đem đi để vào lò cho nóng một tí. Bây giờ mình mở lửa là 175 độ F nha các bạn, để cho cái khuôn của mình nó nóng một chút. Cái khuôn của mình nóng rồi nè các bạn. Bây giờ mình lấy ra. Cái bánh mì của mình đã nở ra rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ để vào. Mình để một cái lớp mỏng.
Bây giờ mình sẽ để cái chuối mình ướp một miếng nè. Hồi nãy là mình cũng có trộn cái chuối mình sắc nhỏ đó các bạn vào để chung bánh mì á, để cái chuối nó bánh của mình ăn nó có mùi chuối thơm ngon. Và mình có thêm cái này nữa. Bây giờ mình sẽ để vào thêm tiếp tục. Cái lò của mình nó nói là nóng rồi cho nên nó kêu mình á. Rồi mình cho thêm một ít chuối trở lại nữa. Thì mình chừa một ít mình để lên mặt. Coi vậy mà chuối cũng hơi ít ha. Rồi mình để lên mặt luôn. Nướng chuối nướng mình làm với bánh mì như vậy ăn ngon lắm các bạn, mà dễ làm nữa. Xong rồi mình đè xuống làm cho nó đều. Rồi giờ mình cho lên chuối trên mặt. Cái này mình làm bằng chuối già của Mỹ á các bạn, ăn cũng ngon lắm. Nhưng mà hôm nay mình có chuối sứ, mình làm chuối sứ. Làm chuối sứ thì ăn càng ngon hơn. Tới giờ đồng hồ mình kêu. Xong. Cái chuối này là mình đã ướp cũng 1 tiếng đó các bạn. Mình cho một ít bơ lên mặt nha các bạn, để bánh của mình nó không có khô. Rồi mình sẽ để vào lò nướng. Còn nóng. Ok. Bây giờ mình sẽ để vào lò nướng. Mình mở lửa là 350 độ F nha các bạn. Mình mở cái lò nướng này. Bây giờ mình nướng trước 30 phút. Chuối nướng của mình được 30 phút rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ nướng thêm 20 phút nữa. Nhưng mà mình sẽ giảm lửa lại là 175 độ F. Mình
Bánh chuối nướng của mình nướng được 50 phút rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy ra, mình tha một ít cái, hồi nãy mình còn một ít bơ á, giờ mình để thêm một chút mật ong vào. Bây giờ mình trát lên đây. Để cho nó vàng trên cái mặt á, nó đẹp các bạn. Thơm lắm các bạn, mở cái lò ra nghe mùi bánh chuối nướng. Mùi bán giác hết luôn. Ok, để đóng cửa, tại mình mở cửa lò nó còn lửa các bạn, cho nên nó kêu mình. Rồi, để đóng lại cho xong. Bây giờ mình sẽ mở lửa ở trên đó các bạn, thêm 5 đến 10 phút nữa rồi mình sẽ tắt lửa. Mình mở lửa trên thôi. Bây giờ bánh chuối nướng của mình nướng mặt trên á, bây giờ bắt đầu vàng rồi nè các bạn. Wow, thơm quá. Bánh mình chín rồi nè các bạn. Bây giờ mình đi tắt lửa, mình để trong lò thêm 10 phút nữa. Bánh mình tắt lửa, hồi nãy mình nói là để 10 phút mình mới lấy ra đó các bạn. Nhưng bây giờ mới có 5 phút bánh mình đã vàng rồi, nên mình lấy ra sớm. Thơm, ngon lắm các bạn, vàng luôn. Bánh chuối nướng của mình nướng tổng cộng là 55 phút nè các bạn. 50 phút là mình nướng lửa trên dưới, và 5 phút mình nướng lửa trên. Rồi mình tắt lửa, mình để thêm trong lò 5 phút nữa. Mời các bạn. Giờ mình xắt bánh. Thơm quá các bạn. Để mình lấy cái giá múc cơm này nè. Mình làm như vậy thì nó không có bị trầy cái khuôn bánh. Giờ mình có cả lót cái miếng giấy ở dưới đây. Ồ, ngon quá các bạn ơi. Thơm ơi là thơm. Đây. Nè các bạn, ngon lắm các bạn. Đây, chuối của mình nè. Mời các bạn ăn bánh chuối nướng cùng mình. Bánh còn nóng, thơm ngon lắm các bạn. Bánh vừa ăn lắm các bạn. Béo, thơm mùi chuối, bơ, nước cốt dừa. Ngon lắm các bạn ơi. Trong bột bánh mì này là mình có để chuối trộn vào chung á các bạn.
Ăn thơm mùi chuối lắm. Cảm ơn các bạn xem video Hải My Chen Cuộc Sống Mỹ. Chúc các bạn một ngày thật vui vẻ, nhiều sức khỏe, bình an. Hẹn gặp các bạn video tiếp theo. Bye bye.